Có một nữ diễn viên khiến rất nhiều fan girl xem xong Pluto xong phải quay lại kiểm tra hồ sơ vì tưởng cô vừa mới xuất hiện. Rồi họ phát hiện khứa này đã làm nghề hơn 10 năm, từng đóng hai chị em sinh đôi trước cả Pluto. Học cả diễn xuất lẫn đạo diễn, còn lấy bằng thạc sĩ trong lúc lịch quay vẫn dí sát gáy. Nói cách khác, Nam Tan không tự nhiên rơi từ sao Diêm Vương xuống, cô đã bay quanh quỹ đạo giải trí Thái Lan từ lâu rồi. Chỉ là tới lúc đứng cạnh phim, cả cộng đồng bé Liên mới đồng loạt ngẩng đầu lên và hét: Bất ngờ chưa bà già? Hôm nay tôi đã lục lại hành trình của Nam Tan từ thời làm MC, những vai diễn khiến cô được công nhận, của bùng nổ mang tên Pluto cho đến lý do Nam Tan phim làm hội chị em mất ngủ tập thể. Tôi đọc hết để bạn khỏi phải mở 30 tab rồi quên tab nào đang phát nhạc. Kinh nghiệm này tôi có, não tôi mạnh ở khoảng đu OTB và yếu khoảng mình vừa mở gì. Nam Tan là nghệ danh của Tipnari Winaratnodom, sinh ngày 1 tháng 7 năm 1996 tại tỉnh Pranakon Ayutthaya của Thái Lan. Hồ sơ chính thức của GMMTV ghi cô cao 1m69, nhưng chi tiết khiến fan Việt nhớ nhanh nhất lại chính là cái tên Nam Tan, bởi trong tiếng Thái nó gắn với nghĩa là đường. Thế nên cộng đồng mạng Việt Nam đã nâng cấp lên thành mẹ đường. Nghe vừa ngọt ngào vừa có quyền lực, kiểu như người chưa cần nói gì mà cả nhà đã tự giác kiểm tra đường huyết. Mà đừng để chữ đường này đánh lừa nha. Con đường của Nam Tan không hề được trải đường. Cô bước vào ngành giải trí Thái từ năm 2013 với vai trò người dẫn chương trình của chương trình Strawberry Rookie. Đây không phải là kiểu debut một phát được trao ngay giải nữ chính. Camera quay chậm, tóc bay đúng hướng và nhạc nền báo hiệu một thiên tài xuất hiện. Cô bắt đầu bằng việc học cách đứng trước ống kính, nói chuyện tự nhiên, bắt nhịp với người khác và giữ năng lượng cho một chương trình. Nhìn thì nhẹ nhàng nhưng ai từng phải tươi tỉnh trong lúc đầu óc chỉ muốn về nhà nằm im sẽ hiểu đây là một cardio xã hội cấp độ cao. Sau đó Nam Tan đi qua nhiều vai phụ và vai khách mời trong You Green, Slam Dance và My Dear Closer cùng một số series thanh xuân khác. Đây là giai đoạn dễ bị khán giả lướt qua nhất vì tên cô chưa nằm ở vị trí sáng nhất trên poster, nhưng nó dạy diễn viên cách đứng đúng dấu, phản ứng khi máy quay chưa chỉ thẳng vào mình và giữ nhân vật sống ngay cả lúc không có thoại. Visual giúp người ta nhớ mặt nhưng kỹ năng mới giúp người ta nhớ tên. Nam Tan cũng không ngồi chờ vũ trụ giao vai. Cô học tại khoa mỹ thuật của Đại học Sirinakarinwidot, chuyên ngành diễn xuất và đạo diễn. Năm 2028, cô hoàn thành bằng cử nhân, sau đó cô tiếp tục học và nhận bằng thạc sĩ về nghệ thuật biểu diễn vào năm 2024. Vâng, trong lúc nhiều người đang mở một khóa học online, xem được 2 bài rồi bốc hơi mất tiêu, Nam Tan vừa quay phim vừa học tiếp. Tôi không phán xét ai cả, tôi chỉ đang nhìn thẳng vào chiếc chứng chỉ đang dang dở của mình và thấy nó cũng đang nhìn lại. Cột mốc khiến nhiều khán giả bắt đầu nhớ mặt Nam Tan rõ hơn là Friendzone năm 2018. Cô bước vào vai Boom, một nhân vật nằm trong mạng lưới tình bạn, tình yêu và những quyết định cảm xúc rối như nhóm chat công ty trước giờ chốt deadline. Boom không phải là một cô gái chỉ cần xuất hiện để được yêu. Cô có góc tối, có nhu cầu, có giới hạn và có những xử lý cuộc đời khiến người xem vừa muốn ôm vừa lắc vai hỏi: chị đang làm cái gì vậy chị? Nam Tan tiếp tục trở lại với Boom trong Friendzone 2, nhưng cuộc kiểm tra năng lực thật sự đến vào năm 2020. Với Who Are You, bản chuyển thể Thái từ series học đường Hàn Quốc Who Are You School năm 2015, Nam Tan đảm nhận hai chị em sinh đôi Min và Mai cùng một khuôn mặt, hai cuộc đời, hai cách đứng, cách nhìn và cách mang tổn thương hoàn toàn khác nhau. Đóng song sinh rất dễ rơi vào cái bẫy một người thì hiền cúi đầu, một người mạnh thì khoanh tay. Xong, Nam Tan phải làm nhiều hơn thế. Min và Mai cần khác nhau đến mức khán giả nhận ra ai là người hiện diện trước, ngay cả khi kịch bản nói tên, nhưng vẫn phải giống nhau để đủ câu chuyện trao đổi danh tính có sức thuyết phục. Một người mang sự tự tin của kẻ được bảo vệ, người kia mang phản xạ dè chừng của một người đã chịu bắt nạt, cơ thể nhớ những gì miệng không nói. Nam Tan dùng chính khoảng lặng đó để phân vai. Cô từng chia sẻ Who You Are là một công việc khó nhất với mình ở thời điểm đấy. Chủ đề bắt nạt khiến cô phải đi vào trạng thái cảm xúc nặng, có lúc khó thoát vai khỏi nhân vật sau khi quay. Màn thể hiện này đem về cho Nam Tan đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Asian Television Award. Chưa cần cúp để kết luận gì đâu, chỉ riêng chuyện một nữ diễn viên được gọi tên nhờ 2 vai cùng lúc đã đủ chứng minh cô sống không chỉ bằng visual. Visual chỉ là cửa vào, diễn xuất mới là thứ giữ cửa khán giả. Pluto là dự án girl up đầu tiên của Nam Tan và phim Rachanun trong vai cặp đôi trung tâm. Nam Tan một lần nữa đóng vai hai chị em sinh đôi Aeun và Abum. Phim vào vai May, một luật sư khiếm thị bị kéo vào bí mật giữa hai chị em. Chỉ riêng phần thiết lập đã đủ cẩu huyết, danh tính bị che giấu, tình cảm bị đặt nhầm người. Một lời nhờ vả tưởng đơn giản nhưng lại càng làm càng tới công chuyện. Giờ sao không? Ai biết sao không? Aeon bước vào cuộc đời May với một nhiệm vụ, rồi phát hiện ra trái tim mình không đọc điều khoản trước khi sử dụng. Who Are You cho Nam Tan một kinh nghiệm tách hai nhân vật có cùng gương mặt, nhưng Pluto đòi hỏi một kiểu khác. Aeon và Abum không chỉ khác tính, họ còn tồn tại trong cách những người xung quanh yêu, hiểu lầm và nhớ về họ. Nam Tan khiến khán giả tin vào từng người, đồng thời giữ lại những điểm giống nhau của hai chị em để có bi kịch có lý. Một ánh mắt mềm hơn, một nụ cười có chút phòng thủ, một cái chạm tay dừng lâu hơn nửa nhịp.
Họ chị em không xem phim nữa, họ chị em zoom cảnh quay chậm để soi ánh mắt như đang phân tích camera an ninh của ngân hàng quốc gia. Còn phim đem tới một đối trọng rất hợp, may không nhìn thấy bằng mắt, cho nên sự gần gũi phải đi qua giọng nói, hơi thở, khoảng cách và cách hai người chạm vào thế giới của nhau. Đây là mảnh đất màu mỡ cho chemistry cháy màn hình, vì diễn viên không thể dựa vào mấy màn nhìn nhau 8 giây rồi nhạc nổi lên cứu họ phải nhìn nhau thật, nghe thật và phản ứng thật và tin vào không gian giữa hai người. Nam Tan từng nói phim là người rất biết lắng nghe, còn hai người dù khác nhau lại bổ sung cho nhau tốt. Chi tiết này quan trọng hơn mọi thuyết âm mưu về Hin. Một cặp diễn ăn ý không chỉ nhờ đẹp đôi, họ cần tạo cảm giác an toàn để thử, sai, điều chỉnh và đưa cảm xúc qua lại. Khi một người phát tín hiệu mà người kia bắt đúng tần số, khán giả sẽ cảm thấy nhìn là biết có cái gì đó rồi, dù trước mắt vẫn là diễn xuất được chuẩn bị rất kỹ. Tới đây, fangirl thường chia làm hai trường phái. Một trường phái nói tôi chỉ quan tâm nhân vật. Trường phái thứ hai đã lập thư mục riêng để lưu trữ những lần Nam Tan và Phim nhìn nhau ngoài đời. Tôi thuộc trường phái thứ ba, miệng nói tỉnh táo nhưng thuật toán YouTube biết gì hết. Dù bạn ở phe nào, ranh giới vẫn cần rõ. Nam Tan và Phim là hai nghệ sĩ có đời sống riêng. Khán giả có thể đu OTB, ăn cẩu lương, cười vì fan service và yêu sự thân thiết của họ, nhưng đừng biến trí tưởng tượng thành giấy chứng nhận mối quan hệ. Đẩy thuyền vui nhất là khi người trên thuyền vẫn được thở. Thành công của Pluto đưa Nam Tan tới lớp khán giả quốc tế rộng hơn. Nhạc phim cũng giúp hình ảnh của cô mở rộng khỏi diễn xuất. Nam Tan và Phim cùng thể hiện A Princess Tale và ca khúc Pluto. Còn Nam Tan có các bài hát solo như Your Story, Somewhere Only We Know. Cô cũng tiếp tục học hát và nhảy để mở rộng kỹ năng. Có nghĩa là sau khi fan khóc bằng diễn xuất của cô còn muốn hát để fan khóc đúng tông. Dịch vụ chọn gói không cần hoàn tiền. Sức hút của Nam Tan và Phil sau Pluto không nằm yên trên màn hình. Cặp đôi có các hoạt động gặp gỡ người hâm mộ tại nhiều thị trường châu Á, trong đó có Việt Nam. Thuyền này không chỉ cập bến, nó còn có lịch trình quốc tế, hành lý ký gửi và chắc đã tích đủ dặm bay trước cả tôi. Fan meeting không chỉ là chỗ để xem hai người đứng gần nhau, đó là lúc khán giả cùng sống lại những cảm xúc mà bộ phim đã tạo ra, lần này ở trong cùng một căn phòng. Sau Pluto, Nam Tan không bị giữ mãi trong chiếc váy của Ayun. Năm 2026, cô trở lại trong Girl Ru với vai Rim, một nữ doanh nhân điều hành công ty quảng cáo. Phim vào vai Bambi, người yêu cũ bất ngờ quay lại trong tư cách khách hàng. Chỉ cần nghe đến người yêu cũ trở thành khách hàng là tôi thấy trong phòng nhân sự cần chuẩn bị biên bản. Series này còn quy tụ Milk, Love, view và meme, biến chuyện tình cảm thành mạng lưới mà ai mở sơ đồ quan hệ chắc cũng phải dùng màn hình ngang. Rim đem tới một năng lượng rất khác, trưởng thành, chủ động và bị mắc kẹt giữa vùng giao nhau giữa công việc và cảm xúc. Nếu Pluto là tình yêu đi qua bí mật và nhận diện, Guru đặt câu hỏi về ranh giới giữa chuyên nghiệp với riêng tư, giữa người cũ với người chưa cũ hẳn, giữa em đến bàn chiến dịch quảng cáo và sao em nhìn chị như muốn quảng cáo lại kỷ niệm xưa. Nói chung, luật là để giữ trật tự, còn phim Girl Love là để nhân vật đọc luật xong rồi gấp lại. Mà sau vẻ ngoài tự tin, Nam Tan từng nói cô có phần hướng nội và đôi khi nghi ngờ bản thân. Cái vỏ mạnh mẽ có thể là một lớp bảo vệ. Tôi thích chi tiết này vì nó làm hình ảnh mẹ đường bớt giống nhân vật được quản lý hoàn hảo. Người đứng trước hàng nghìn fan vẫn có những ngày tự hỏi mình đã đủ tốt chưa. Người lên bìa thời trang vẫn cần nghĩ về với gia đình, bạn bè và chú chó của mình để sạc lại pin. Hóa ra nghệ sĩ cũng là người. Một phát hiện chấn động đối với vài tài khoản chuyên soi từng cái nhíu mày. Thứ khiến hành trình này đáng chú ý không phải là chuyện Nam Tan luôn được trao vai tốt nhất. Ngược lại, cô mất nhiều năm đi qua vai nhỏ, vai phụ và những dự án có độ chú ý khác nhau trước khi gặp đúng tác phẩm mở rộng tên tuổi toàn cầu. Đây là kiểu thành công fandom thường quên vì chúng ta thích câu chuyện một đêm thành sao, nghe nhanh, dễ kể, nhưng đời thật là chuyện 10 năm làm nghề rồi một ngày khán giả mới phát hiện bạn đã giỏi từ lâu. Vậy, vì sao Nam Tan được yêu nhiều đến thế? Visual là một phần, khuôn mặt cô có thể chuyển từ dịu dàng sang sắc lạnh rất nhanh, hợp cả romance lẫn drama, nhưng visual chỉ là thứ làm người ta dừng lại, khả năng xây dựng nhân vật mới là thứ khiến người ta ở lại. Uayu chứng minh cô tách được hai số phận trên cùng một gương mặt, Pluto chứng minh cô có thể làm điều đó một lần nữa trong chuyện tình cảm phức tạp hơn. Friendzone, Lawless, Girl lại là cho thấy cô không chỉ là có một trình độ diễn xuất duy nhất. Phần thứ hai là sự nghiêm túc với nghề, học diễn xuất và đạo diễn, hoàn thành cả cử nhân lẫn thạc sĩ, liên tục bổ sung kỹ năng biểu diễn. Đây không phải là hồ sơ chỉ dựa vào may mắn. Nam Tan hiểu cơ hội trong ngành không phải là quyền đương nhiên. Cô được trao vai, cô phải trả lại bằng công sức. Nói theo ngôn ngữ công sở, chị không chỉ nhận task, chị đọc brief, nghiên cứu khách hàng, làm thêm 3 phương án rồi khiến cả phòng họp khóc. Phần thứ ba là cảm giác nhân vật chân thật. Nam Tan có thể tự tin, không cố tỏ ra bất khả xâm phạm. Cô thừa nhận mình là người hướng nội, có lúc thiếu tự tin, cần phản hồi và muốn được khán giả yêu vì con người thật. Trong thời đại ai cũng được dựng lên như một phiên bản hoàn hảo trên mạng, chút mong manh ấy khiến người xem dễ kết nối hơn. Không phải vì fan muốn cứu cô, mà là vì họ nhận ra người truyền cảm hứng cho mình cũng đang học cách sống với chính mình. Và cuối cùng, Nam Tan phim là chất xúc tác cực mạnh. Phim không tạo ra tài năng của Nam Tan, nhưng sự kết hợp ấy mở ra cánh cửa mới để khán giả nhìn thấy nó. Một bản diễn phù hợp có thể làm những phẩm chất
vốn tồn tại trở nên tươi sáng hơn, khả năng lắng nghe, nhịp phản ứng, sự dịu dàng, chất hài và sức hút trưởng thành. Hai người không cần biến thành câu chuyện tình ngoài đời để mối quan hệ nghề nghiệp của họ có giá trị. Chỉ riêng việc họ cùng nhau tạo ra một thế giới khiến nhiều khán giả tin rằng Aeun và May đã là thành tựu đủ lớn rồi. Cho nên Namtan không phải hiện tượng xuất hiện sau một đêm, cô là kết quả của một thập kỷ tích lũy. Từ cô gái cầm micro trong chương trình Tuổi Teen tới nữ diễn viên có thể gánh hai vai song sinh, hát nhạc phim, đứng trên sân khấu quốc tế và dẫn một làn sóng fandom mới. Pluto không tạo ra Namtan, Pluto chỉ bật đèn đúng lúc để nhiều người nhìn thấy cô rõ hơn. Và nếu bạn từng nghĩ rằng mình đến muộn chỉ vì chưa ai nhận ra mình, hãy nhớ rằng mẹ đường Namtan đã làm nghề từ năm 2013, trước khi cả hội bé Liên đồng loạt mất ngủ vì cô. Có những người không nở sớm, họ tích đủ nắng rồi mới bung. Còn nhiệm vụ của chúng ta là đừng tự ăn hết số đường trong một đêm vì zoom in tới 3 giờ sáng. Bữa ăn nhẹ cho não hôm nay tới đây thôi. Nhấn đăng ký kênh để lần sau tôi tiếp tục đào hồ sơ fandom thay bạn, trước khi thuật toán bắt tôi chèo thêm một con thuyền nữa.